Không ăn rồi. Không ăn thịt xong còn gặm chân nữa. Anh đang coi ba nấu gì hả? Ba nấu cháo gà. Cháo lòng. Cháo lòng hả? Cháo gà cũng đúng, cháo lòng cũng đúng. Bây giờ chỉ còn miếng gà nữa đâu. Nè ăn miếng nè. Gà xay nè.